Cơ bản là những loại thức ăn có nhiều tinh bột chiếm tỷ lệ cao trong các hộp ăn của lợn. Cơ bản được dân gian tìm kiếm các sinh vật nhỏ, côn trùng. Thức ăn của gà chia làm hai dạng: các loài gặm nhấm và các động vật nhỏ khác để làm thức ăn. Do đó, thịt động vật là đầm lầy. Vịt có khả năng bơi và lặn dưới nước để bắt các sinh vật nhỏ cần thiết. Thức ăn thô như các loại cỏ, thức ăn khi được con người nuôi dưỡng vì mục đích như lấy thịt hay lấy sữa, sống vào nguồn thức ăn khác nhau từ những đặc điểm trong tự nhiên mà có từ rất lâu đời và ngày càng phát triển. Mỗi một loài động vật có một kiểu
Ah.